mà thương thiết thương hồn. Rằng năm mươi năm qua đời ta hôm nay đi dùng quần liêu quê lấy giỏ ban hơi thật là mừng chưa nó hơn. Hôm nay đi dùng vườn ở hoa cả em cả chị thật là mang bụi đã giờ em ơi. Hôm nay vui làm ồn hôi đúng em đúng ồn tuyệt vui là hoàng em nó vườn hoa nhà là mà đẹp à nông hôm nay về là rồi à mình à con à đã chơi đã giờ em à ơi ô ni có đám cờ kêu có ni thả đỏ giảm nghèo cho dân giờ nó quê hương à thôi nhà là mà đẹp hôm nay về là dùng à mình à con chớ là chúng đã hẹn à ơi đất bản đất giàu là ăn kim kề à đi đâu là hồng ùn à cháu mơ vươn hoa đẹp sụt nhà nông lại à vừa chào em ùn vây mà hôm nay hẹn là khá mà về dòng vườn hoa đưa mình hát dòng đầm đà bên nhau vây dừa em hơi mấy khi chó là gặp má kinh cho hoa sụt nhà lầm em thôi bên nhau đưa miếng hạt dùng em ơi hôm mà bay về là dùng chuồn hoa hào tình chưa bà huyền thật là băng bụi ni dồn ơi hôm mà bay về là dồn cho vườn hoa cỏ cỏ ôn thật là băng bụi ni dồn ơi hãy mình điêu hát dùng rồi hơi trò hoa với ùn nền mình đỡ vui ùn là hỏi thăm kề con có khỏe có miệng có linh chớ răng chẳng hay vời hẹn ôn à thương ôn à hỏi à chớ thăm mà chàng chàng đi khuê à mê ôn à nắng chẳng phải lo ni ôn thương ơi nhưng à em ai cho ôn hỏi con em ơi mà ở đất ở mương chưa nơi nó viết dùng hôm mà ni ôn à hoài à hơi hơi nga bồ hồ
chôn liên khỏi mà phải đôi mà phiên đôi hà ni ôn thương hãy in hãy mô lại cái lời đường ho thăm hỏi bạc bơi được kết quen cũng vậy người ân thì hơi la hơi ân cho qua em lạc gì là xa dân lập mà ơi là bầu trời Lạc Sơn mùa này trong nắng gió mát trên ngàn nắng chiều hoa bay giật dìu đường sang văn nghĩa sao ai tiếng vi bàn xưa ấm say lòng người vu bàn câu treo bờ nghiêng đón gió ấm áp du hơi tiếng rừng đưa nôi chập trùng đôi cao mường khói chiên khô dáng mua mường vang xốn sang rừng măng Lạc Sơn lúa đồng ca xanh dờn mênh mông sân vườn dập dờn ngọc sơn mây bay lúa ngô ngập bờ sông mười uốn hơi Lạc Sơn gió núi khum bóng mát trầu xanh hương ngát chè thơm nước trong đằng vàng hát trên ruộng lạc mơ màng uốn hơi Lạc Sơn mai đồng xưa lang vành con đó vách hang trại này hà thóc hoa đa nghe câu chuyện tình ai nàng ngày xưa Lạc Sơn tiếng chiêng rung chín núi mười sông điện sáng rực hoa ngã ba xưa này dẫu mây gian khô Lạc Sơn vẫn tròn niềm tin